Có thể cho chúng tôi lấy áo khoác của mình được không? Can we get our coats, please? Can we get our coats, please? Trời nhiều mây và có thể sẽ mưa. It's cloudy with the chance of rain. It's cloudy with a chance of rain. Tôi đang tìm mua một cái áo khoác mới. I'm looking for a new jacket. I'm looking for a new jacket. Tôi đánh giá cao nỗ lực của bạn. I appreciate your efforts. I appreciate your efforts. Chúng tôi rất thích bữa ăn. We enjoyed our meal. We enjoyed our meal. Tôi đang tìm mua một chiếc điện thoại mới. I'm looking for a new phone. I'm looking for a new phone. Hôm nay trời nóng quá phải không? It's really hot today, isn't it? It's really hot today, isn't it? Xin lỗi, tôi không thể làm thế được. I'm sorry, I can't do that. I'm sorry, I can't do that. Tôi có hơi bận nhưng mọi thứ vẫn ổn. I've been busy, but good. I've been busy, but good. Bạn có thể đề xuất một món tráng miệng cho tôi được không? Can you recommend a dessert for me? Can you recommend a dessert for me? Bố tôi nấu bữa tối cho cả nhà. My father cooks dinner for the family. My father cooks dinner for the family. Tôi có thể đổi trả sản phẩm được không? Can I return or exchange a product? Can I return or exchange a product? Trời hôm nay nắng. It's a sunny day today. It's a sunny day today. Tôi thích rượu vang trắng hơn vang đỏ. I prefer white wine to red wine. I prefer white wine to red wine. Bên ngoài đang có tuyết rơi. It's snowing outside. It's snowing outside. Tôi có thể sử dụng điện thoại của bạn không? Can I use your phone? Can I use your phone? Tôi sẽ đeo một chiếc vòng tay để phối với khuyên tai của mình. I'm going to wear a bracelet to match my earrings. I'm going to wear a bracelet to match my earrings. Bạn có thể giúp tôi hiểu được điều này không? Can you help me understand this? Can you help me understand this? Làm thế nào để hủy đơn đặt phòng khách sạn của tôi? How do I cancel my hotel reservation? How do I cancel my hotel reservation? Tôi vẫn ổn, cảm ơn vì đã quan tâm. Còn bạn thì sao? I've been all right. Thanks for asking. And you? I've been all right. Thanks for asking. And you? Bạn có thể cho tôi biết khu bán đồ gia dụng nằm ở đâu không? Can you tell me where the home goods section is? Can you tell me where the home goods section is? Kẻ sọc là họa tiết cổ điển không bao giờ bị lỗi thời. Plaid is a classic pattern that never goes out of style. Plaid is a classic pattern that never goes out of style. Tôi có thể dùng điện thoại hoặc chụp ảnh bên trong tiệm không? Can I use my phone or take photos inside the salon? Can I use my phone or take photos inside the salon? Tôi có hơi bận nhưng mọi thứ vẫn ổn. I've been busy, but good. I've been busy, but good. Tôi có thể mang theo toa thuốc của mình được không? Can I bring my prescription medication with me? Can I bring my prescription medication with me? Lionel Messi là cầu thủ bóng đá mà tôi yêu thích.
Lionel Messi is my favorite soccer player. Lionel Messi is my favorite soccer player. Tôi sẽ đeo một chiếc đồng hồ để tạo thêm nét cổ điển. I'm going to wear a watch to add a classic touch. I'm going to wear a watch to add a classic touch. Bạn có thể đề xuất ứng dụng nào có ích cho việc theo dõi tiến trình tập luyện được không? Can you recommend any good apps for tracking fitness progress? Can you recommend any good apps for tracking fitness progress? Tôi cần mua thêm đơn thuốc cho mình. I need to refill my prescription. I need to refill my prescription. Tôi có thể nói chuyện với đại diện dịch vụ chăm sóc khách hàng để được hỗ trợ không? Can I chat with a customer service representative for assistance? Can I chat with a customer service representative for assistance? Tôi muốn sống đến già cùng bạn. I want to grow old with you. I want to grow old with you. Lữ bạn và tôi hàng tuần có một buổi xem phim tối. My friends and I have a weekly movie night. My friends and I have a weekly movie night. Chúng tôi có đặt bàn trước với tên Smith. We have a reservation under the name Smith. We have a reservation under the name Smith. Tôi đến lớp tập đạp xe mỗi tuần một lần. I go to spin class once a week. I go to spin class once a week. Bạn có đề xuất gì về các hoạt động ngoài trời không? Do you have any recommendations for outdoor activities? Do you have any recommendations for outdoor activities? Việc tẩy tế bào chết cho da của bản thân có quan trọng không? Is it important to exfoliate my skin? Is it important to exfoliate my skin? Vui lòng để lại lời nhắn hoặc gọi lại sau. Please leave a message or call back later. Please leave a message or call back later. Tôi muốn ở một khách sạn nằm gần bãi biển. I want to stay at a hotel near the beach. I want to stay at a hotel near the beach. Tôi nghĩ đây là một quyết định sai lầm. I think this is the wrong decision. And I think this is the wrong decision. John mang theo đàn guitar của mình và chúng tôi hát các khúc ca mừng Giáng sinh. John brings his guitar and we sing carols. John brings his guitar and we sing carols. Hôm nay tôi đã phát hiện ra một điều thực sự thú vị. I found out something really interesting today. I found out something really interesting today. Tôi cần gặp nha sĩ. I need to see a dentist. I need to see a dentist. Không khác gì mấy, cũng chỉ đi làm và cố tỏ ra bận rộn thôi. Not much, just working and trying to stay busy. Not much, just working and trying to stay busy. Tôi có thể đến đồn cảnh sát báo mất đồ được không? Can I report the lost item at the police station? Can I report the lost item at the police station? Bạn đã bao giờ thử vẽ tranh chưa? Have you ever tried painting? Have you ever tried painting? Chuyên ngành mà bạn học là gì? What was your major? What was your major? Cuối tuần sau, thành phố sẽ tổ chức một lễ hội âm nhạc miễn phí. The city is hosting a free music festival next weekend. The city is hosting a free music festival next weekend. Tôi hy vọng sẽ được đi du lịch và làm việc tại nước ngoài trong tương lai. I'm hoping to travel and work abroad in the future.
I'm hoping to travel and work abroad in the future. Tôi đang rất phấn khởi. I'm elated. I am elated. Có thể cho tôi một phần burrito ăn sáng và một ly cà phê được không? Can I get a breakfast burrito and a coffee? Can I get a breakfast burrito and a coffee? Hãy thử các trải nghiệm thực tế ảo khác. Try different virtual reality experiences. Try different virtual reality experiences. Một chiếc túi xách có thể là thứ cuối cùng mà bộ trang phục cần có. A handbag can complete an outfit. A handbag can complete an outfit. Tạm biệt, chúc một ngày tốt lành nhé. Bye for now. Have a good rest of the day. Bye for now. Have a good rest of the day. Bạn đã làm rất tốt. You did an amazing job. You did an amazing job. Tôi bị đau lưng. I have back pain. I have back pain. Hãy tiếp tục tiến lên phía trước. Bạn có thể làm được điều này. Keep pushing forward. You've got this. Keep pushing forward. You've got this. Tôi dùng kem dưỡng ẩm mỗi buổi sáng. I use moisturizer every morning. I use moisturizer every morning. Việc giải quyết một lượng lớn công việc có thể gây ra căng thẳng. Dealing with a heavy workload can be stressful. Dealing with a heavy workload can be stressful. Mary quét dọn sàn nhà. Mary sweeps the floors. Mary sweeps the floors. Chúng tôi đều đến trường lúc 8 giờ sáng. We all arrive at school by 8 a.m. We all arrive at school by 8 a.m. Bạn có thể chọn giúp tôi một bộ trang phục được không? Can you help me pick out an outfit? Can you help me pick out an outfit? Bạn có thể cho tôi biết lịch trình của xe buýt được không? Can you tell me the bus schedule? Can you tell me the bus schedule? Bạn có thể chỉ cho tôi cách để làm việc này không? Can you please show me how to do this? Can you please show me how to do this? Cho tôi một phần bánh cuốn chay ăn kèm với bơ được không? Can I get a vegetarian wrap with avocado? Can I get a vegetarian wrap with avocado? Xin hãy chấp nhận lời xin lỗi chân thành của tôi. Please accept my sincere apologies. Please accept my sincere apologies. Hãy đảm bảo rằng các thiết bị thông minh tích hợp trong nhà của bạn được kết nối Wi-Fi. Make sure your smart home devices are connected to Wi-Fi. Make sure your smart home devices are connected to Wi-Fi. Bạn có thể cho tôi biết gian hàng đồ chơi nằm ở đâu không? Can you tell me where the toy department is? Can you tell me where the toy department is? Hãng hàng không đã thay đổi giờ bay của tôi. Tôi nên làm gì đây? The airline changed my flight time. What should I do? The airline changed my flight time. What should I do? Tôi đang buồn. I am sad. I am sad. Tôi không đồng tình với ý kiến đó. I don't agree with that idea. I don't agree with that idea. Bạn đã thử làm vườn bao giờ chưa? Have you ever tried gardening? Have you ever tried gardening? Tôi ăn chay. Bạn có lựa chọn nào hợp lý không? I'm a vegetarian. Do you have any good options? I'm a vegetarian. Do you have any good options?
Chuyến bay của tôi có một điểm dừng chân tại Chicago. I have a layover in Chicago. I have a layover in Chicago. Bạn đã xem vở kịch mới tại rạp hát chưa? Have you seen the new play at the theater? Have you seen the new play at the theater? Luôn duy trì tính chuyên nghiệp và cập nhật hồ sơ LinkedIn của bạn. Keep your LinkedIn profile up to date and professional. Keep your LinkedIn profile up to date and professional. Không khí rất tuyệt. The atmosphere was nice. The atmosphere was nice. Bạn có thể cho tôi biết xếp hàng thanh toán ở đâu không? Can you tell me where the checkout line is? Can you tell me where the checkout line is? Tôi đang tìm mua một quyển sách mới để đọc. Bạn có thể đề xuất một quyển nào đó không? I'm looking for a new book to read. Can you recommend one? I'm looking for a new book to read. Can you recommend one? Mary tặng tôi một chiếc khăn choàng cổ tự đan. Mary gives me a handmade scarf as a gift. Mary gives me a handmade scarf as a gift. Tối qua tôi đã đến một buổi hòa nhạc. I went to a concert last night. I went to a concert last night. Có thể cho tôi một tách cà phê được không? Can I have a cup of coffee? Can I have a cup of coffee? Bạn có cung cấp dịch vụ vận chuyển miễn phí không? Do you offer free shipping? Do you offer free shipping? Bạn có thể tìm giúp tôi một nhà hàng tốt trong khu vực không? Can you help me find a good restaurant in the area? Can you help me find a good restaurant in the area? Tôi bị cảm. I have a cold. I have a cold. Bạn có đề xuất gì cho chuyến đi trong ngày khởi hành từ thành phố này không? Do you have any suggestions for day trips from this city? Do you have any suggestions for day trips from this city? Sử dụng đồng hồ thông minh để theo dõi hoạt động thường ngày của bạn. Use your smartwatch to track your daily activity. Use your smartwatch to track your daily activity. Bạn có thể đề xuất một loại dầu gội nào tốt cho tóc bết dầu được không? Can you suggest a good shampoo for oily hair? Can you suggest a good shampoo for oily hair? Tốn bao nhiêu tiền để đến trung tâm thành phố vậy? How much will it cost to go downtown? How much will it cost to go downtown? Tôi thích vẽ tranh những lúc rảnh rỗi. I love painting in my free time. I love painting in my free time. Bạn có thể cộng 20% tiền boa vào tổng hóa đơn cho chi phiếu được không? Can you add a 20% tip to the total on the check? Can you add a 20% tip to the total on the check? Món ăn bán chạy nhất ở đây là gì? What's your most popular dish? What's your most popular dish? Tôi muốn gọi một phần cá hồi nướng không chiên dầu. I'd like the salmon grilled, not fried. I'd like the salmon, grilled, not fried. Bạn có thể tìm giúp tôi thư viện được không? Can you help me find the library? Can you help me find the library? Tôi đang tìm mua một chiếc kính thực tế ảo mới. I'm looking for a new virtual reality headset. I'm looking for a new virtual reality headset. Ngày mai, trời sẽ rất đẹp phải không? It's supposed to be really nice tomorrow, isn't it? It's supposed to be really nice tomorrow, isn't it? Tôi có đặt bàn cho 2 người lúc 7 giờ tối.
I have a reservation for 2 at 7 p.m. I have a reservation for 2 at 7 p.m. Ai có thể giúp tôi đưa ra đáp án cho câu hỏi này? Who can tell me the answer to this question? Who can tell me the answer to this question? Làm sao để tôi có thể rửa tay đúng cách? How do I properly wash my hands? How do I properly wash my hands? Cân nhắc việc tham gia các tổ chức chuyên môn về lĩnh vực của bạn. Consider joining professional organizations in your field. Consider joining professional organizations in your field. Gần đây có điểm tham quan lịch sử nào thú vị không? Are there any interesting historical sites nearby? Are there any interesting historical sites nearby? Tôi muốn gọi một cái burger phô mai. I would like to order a cheeseburger. I would like to order a cheeseburger. Tôi đang lo sợ. I am worried. I am worried. Tôi thích trải nghiệm các phong cách khác nhau. I like to experiment with different styles. I like to experiment with different styles. Bạn có thể chọn giúp tôi một mẫu máy đọc sách điện tử mới được không? Can you help me choose a new e-reader? Can you help me choose a new e-reader? Trong phòng có máy sấy tóc không? Is there a hair dryer in the room? Is there a hairdryer in the room? Có thể cho chúng tôi lấy đồ của mình được không? Can we get our things, please? Can we get our things, please? Bạn có muốn đi sở thú với tôi không? Want to go to the zoo with me? Want to go to the zoo with me? Tôi làm công việc thiết kế đồ họa cho một công ty tiếp thị. I'm a graphic designer for a marketing agency. I'm a graphic designer for a marketing agency. Chúng tôi có thể ngồi ở khu vực phía ngoài không? Can we sit outside on the patio? Can we sit outside on the patio? Phiền bạn giúp tôi một tay nhé. Would you mind giving me a hand? Would you mind giving me a hand? Chà, nghe có vẻ ngon đấy. Hãy bắt đầu làm thôi. Yum, that sounds tasty. Let's get started. Yum, that sounds tasty. Let's get started. Tôi vừa mặc chiếc áo khoác này. This coat is just the right size for me. This coat is just the right size for me. Tôi thích hội họa. Bạn có lời khuyên gì cho tôi không? I love painting. Any advice for me? I love painting. Any advice for me? Hãy xem lại bài cũ một chút trước khi bắt đầu làm bài kiểm tra. Let's do a quick review before the quiz or test. Let's do a quick review before the quiz or test. Sản phẩm này bị hỏng. This product is defective. This product is defective. Những nỗ lực của bạn đã được chú ý. Your efforts did not go unnoticed. Your efforts did not go unnoticed. Bạn có thể giúp tôi đặt lại chuyến bay này không? Can you help me rebook this flight? Can you help me rebook this flight? Bạn có thể chọn giúp tôi một chiếc điện thoại mới được không? Can you help me choose a new phone? Can you help me choose a new phone? Bạn có thể cho tôi biết quầy thanh toán ở lối ra nằm ở đâu không? Can you tell me where the checkout lanes are? Can you tell me where the checkout lanes are? Có tính phí giao hàng đối với địa chỉ nhận hàng của tôi không?
Is there a delivery fee for my area? Is there a delivery fee for my area? Bạn có thể đề xuất một loại lăn khử mùi nào đó chất lượng được không? Can you recommend a good deodorant? Can you recommend a good deodorant? Bạn có chương trình giảm giá gì cho khách hàng lần đầu sử dụng dịch vụ không? Do you offer any discounts for first-time customers? Do you offer any discounts for first-time customers? Tôi thích kiểu dáng rủ xuống của chiếc váy này. I love the way this skirt flows. I love the way this skirt flows. New England Patriots là đội bóng mà tôi yêu thích. The New England Patriots are my favorite football team. The New England Patriots are my favorite football team. Bạn có chương trình giảm giá hoặc khuyến mãi nào không? Do you offer any discounts or promotions? Do you offer any discounts or promotions? Giao tiếp là chìa khóa giúp tránh các hiểu lầm và mâu thuẫn. Communication is key to avoiding misunderstandings and conflicts. Communication is key to avoiding misunderstandings and conflicts. Tôi cần một chiếc váy mới để dự tiệc. I need a new dress for a party. I need a new dress for a party. Bạn nghĩ sao về bộ trang phục dự đám cưới này? What do you think of this outfit for the wedding? What do you think of this outfit for the wedding? Cập nhật hệ điều hành máy tính xách tay của bạn. Update your laptop's operating system. Update your laptop's operating system. Tôi có mối quan hệ thân thiết với họ hàng của mình. I have a close relationship with my cousins. I have a close relationship with my cousins. Bạn đến từ đâu? Where are you from? Where are you from? Tôi giúp bà tôi làm nhân nhồi. I help my grandma with the stuffing. I help my grandma with the stuffing. Tôi muốn trở thành một nhà lãnh đạo trong ngành của mình. I want to become a leader in my industry. I want to become a leader in my industry. Bạn có thể tìm một bác sĩ riêng uy tín giúp tôi được không? Can you help me find a good primary care doctor? Can you help me find a good primary care doctor? Bố tôi làm bữa sáng cho cả nhà. My father makes breakfast for the family. My father makes breakfast for the family. Xin chào, tôi là Sarah. Rất vui khi được gặp bạn. Hi, I'm Sarah. It's nice to meet you. Hi, I'm Sarah. It's nice to meet you. Tôi muốn yêu cầu hoàn tiền cho mặt hàng này. I'd like to request a refund for this item. I'd like to request a refund for this item. Bạn có lời khuyên gì cho một người mới bắt đầu làm nghề gia công gỗ không? Any tips for someone starting out in woodworking? Any tips for someone starting out in woodworking? Bạn thay lốp xe như thế nào vậy? How do you change a tire? How do you change a tire? Đôi giày này quá nhỏ. These shoes are too small. These shoes are too small. Tôi muốn đổi sang một phòng đắt tiền hơn. I want to upgrade my room. I want to upgrade my room. Hiện tại tôi đang học để trở thành bác sĩ. I'm currently studying to become a doctor. I'm currently studying to become a doctor. Tôi có thể đưa bạn ra ngoài ăn một bữa tối lãng mạn bên bờ biển được không?
Can I take you out for a romantic dinner by the ocean? Can I take you out for a romantic dinner by the ocean? Tôi có thói quen tập luyện kết hợp nhiều bài tập mỗi tuần 3 lần. I do a circuit training routine 3 times a week. I do a circuit training routine 3 times a week. Em gái tôi dọn bát đĩa và đồ dùng nấu ăn. My sister sets out the utensils and plates. My sister sets out the utensils and plates. Chúng tôi hoàn tất việc nhà trước 6 giờ tối. We finish the housework by 6 p.m. We finish the housework by 6 p.m. Kiểm tra dây cáp máy chơi điện tử của bạn. Check the cables for your gaming console. Check the cables for your gaming console. Bạn có thể đề xuất một loại rượu vang chất lượng dùng kèm với bữa ăn của tôi được không? Can you recommend a good wine to go with my meal? Can you recommend a good wine to go with my meal? Tôi là người trẻ tuổi nhất trong gia đình. I'm the youngest in my family. I'm the youngest in my family. Một cơn bão sẽ đến trong đêm nay. There's a storm coming tonight. There is a storm coming tonight. Tôi có thể thanh toán đơn hàng bằng cách nào? How do I pay for my order? How do I pay for my order? Tôi bị dị ứng với đậu phộng. I'm allergic to peanuts. I'm allergic to peanuts. Bạn đã xem video này trên mạng chưa? Have you seen this video online? Have you seen this video online? Harry Potter là bộ sách mà tôi yêu thích. Harry Potter is my favorite book series. Harry Potter is my favorite book series. Tôi đồng ý với đề nghị của bạn. I approve of your suggestion. I approve of your suggestion. Bạn có thể giúp tôi tìm hành lý thất lạc không? Can you help me find my lost luggage? Can you help me find my lost luggage? Sản phẩm này có ghi nhận đánh giá hoặc xếp hạng gì không? Are there any reviews or ratings for the product? Are there any reviews or ratings for the product? Giáo dục đã giúp bạn đạt được những gì? What has your education helped you with? What has your education helped you with? Tôi không nghĩ đó là ý hay. I don't think that's a good idea. I don't think that's a good idea. Tôi cần phải bắt một chuyến tàu hỏa để đến thị trấn kế tiếp. I need to catch a train to the next town. I need to catch a train to the next town. Tôi có thể xem thêm ảnh của mặt hàng này không? Can I see more pictures of the item? Can I see more pictures of the item? Hiện tại tôi đang học để lấy bằng thạc sĩ. I am currently pursuing a master's degree. I am currently pursuing a master's degree. Tôi rất nóng lòng được xem phần mới của bộ phim Stranger Things. I can't wait for the new season of Stranger Things. I can't wait for the new season of Stranger Things. Tôi phải đi rồi, nhớ giữ gìn sức khỏe nhé. I have to go. Take care. I have to go. Take care. Tôi làm dịch vụ chăm sóc khách hàng. My job is in customer service. My job is in customer service. Tôi thích chơi trò Super Mario Bros. Trên máy tính Nintendo của mình. I love playing Super Mario Brothers on my Nintendo console.
I love playing Super Mario Bros. On my Nintendo console. Bố tôi làm bữa sáng cho cả nhà. My father makes breakfast for the family. My father makes breakfast for the family. Em gái tôi có một cuộc họp với câu lạc bộ khoa học vào thứ Sáu. My sister has a science club meeting on Fridays. My sister has a science club meeting on Fridays. Tôi cần mua một món quà tặng bạn tôi. I need to buy a gift for my friend. I need to buy a gift for my friend. Đôi khuyên tai này rất hợp với chiếc áo này. These earrings go well with this top. These earrings go well with this top. Tôi lau dọn căn bếp. I clean the kitchen counters. I clean the kitchen counters. Bạn có thể tìm giúp tôi mẫu áo này với kích cỡ trung bình không? Can you help me find a size medium in this shirt? Can you help me find a size medium in this shirt? Bạn có thể tìm giúp tôi nhà ga được không? Can you help me find the train station? Can you help me find the train station? Bạn có hứng đến xem thử nhà hàng mới mở đó không? Are you interested in checking out that new restaurant? Are you interested in checking out that new restaurant? Xin chào, tôi là David. Bạn tên là gì? Hello, I'm David. What's your name? Hello, I'm David. What's your name? Tôi rất thích đi dạo trong công viên. I enjoy going for long walks in the park. I enjoy going for long walks in the park. Dạo này thế nào rồi? How's it going? How's it going? Trò chơi này có đồ họa rất đỉnh. This game has amazing graphics. This game has amazing graphics. Khuyên tai bản to đang là xu hướng hiện giờ. Statement earrings are trending right now. Statement earrings are trending right now. Ta có thể thỏa thuận về giá cả không? Is there any room for negotiation on the price? Is there any room for negotiation on the price? Gặp bạn sau nhé, nhớ giữ gìn sức khỏe. I'll see you later. Take care. I'll see you later. Take care. Tôi đang tìm mua một thương hiệu kem đánh răng cụ thể. Bạn có biết tôi có thể tìm nó ở đâu không? I'm looking for a specific brand of toothpaste. Do you know where I can find it? I'm looking for a specific brand of toothpaste. Do you know where I can find it? Bạn có thể cung cấp thông tin chi tiết về tổng số tiền của tôi theo từng mặt hàng được không? Can you give me a breakdown of my total by item? Can you give me a breakdown of my total by item? Quần ống bre đang trở lại xu hướng. Flared pants are making a comeback. Flared pants are making a comeback. Sở thích của bạn là gì? What are your hobbies? What are your hobbies? Tôi vẫn đang nỗ lực. I'm hanging in there. I'm hanging in there. Tôi là Tom, rất vinh dự khi được gặp bạn. I'm Tom. It's a pleasure to meet you. I'm Tom. It's a pleasure to meet you. Hãy đảm bảo rằng máy tính bảng của bạn đã được sạc pin. Make sure your tablet is charged. Make sure your tablet is charged. Tôi hy vọng sẽ được học tại một trường đại học hàng đầu. I hope to attend a top university. I hope to attend a top university. Tôi đến công viên để chơi bóng rổ. I go to the park to play basketball.
I go to the park to play basketball. Bạn có thể chở tôi đến trung tâm mua sắm được không? Can you take me to the mall, please? Can you take me to the mall, please? Hãy đặt vé trước cho tour du lịch trên thuyền tại Thái Lan. Let's book tickets for the boat tour in Thailand in advance. Let's book tickets for the boat tour in Thailand in advance. Tôi muốn giảm 10 pound. I want to lose 10 pounds. I want to lose 10 pounds. Tôi cần một phần ăn chay. I need a vegetarian meal. I need a vegetarian meal. Tôi đồng ý với lời phát biểu của bạn. I concur with your statement. I concur with your statement. Bạn có dự án hoặc bài tập nào sắp tới không? Do you have any upcoming projects or assignments? Do you have any upcoming projects or assignments? Hôm nay, tôi học được một từ mới trong tiếng Tây Ban Nha. I learned a new word in Spanish today. I learned a new word in Spanish today. Gia đình tôi có một đêm chơi trò chơi vào Chủ nhật. My family has game night on Sundays. My family has a game night on Sundays. Một chiếc mũ có thể tạo thêm điểm thú vị cho bộ trang phục. A hat can add a fun touch to an outfit. A hat can add a fun touch to an outfit. Tôi muốn để lại tiền boa cho nhân viên lau dọn. I want to leave a tip for the cleaning staff. I want to leave a tip for the cleaning staff. Tôi rất biết ơn khi có bạn trong đời. I'm so grateful to have you in my life. I'm so grateful to have you in my life. Tôi thích sô-cô-la đen hơn sô-cô-la sữa. I prefer dark chocolate to milk chocolate. I prefer dark chocolate to milk chocolate. Tôi ủng hộ ý kiến của bạn. I support your idea. I support your idea. Tôi ở trong một gia đình hỗn hợp cùng anh chị em kế. I have a blended family with step siblings. I have a blended family with step siblings. Mẹ tôi nướng bánh quy. My mother bakes cookies. My mother bakes cookies. Gia đình bạn từ đâu đến? Where did your family come from originally? Where did your family come from originally? Tôi cần giúp đỡ trong việc chọn mua một mẫu máy tính bảng mới. I need help picking up a new tablet. I need help picking a new tablet. Làm thế nào để có thể cải thiện sức khỏe tinh thần của mình? How can I improve my mental health? How can I improve my mental health? Đừng ngần ngại nhờ ai đó giúp đỡ. Don't be afraid to ask for help. Don't be afraid to ask for help. Rau củ nướng thì sao? How about some roasted vegetables? How about some roasted vegetables? Tôi đang cân nhắc cải thiện sức bền của mình. I'm considering improving my endurance. I'm considering improving my endurance. Cất điện thoại vào và tập trung. Put away your phones and pay attention. Put away your phones and pay attention. Tôi có thể gọi phục vụ tại phòng không? Can I get room service? Can I get room service? Tôi vừa đọc xong quyển To Kill a Mockingbird. I just finished reading To Kill a Mockingbird. I just finished reading To Kill a Mockingbird. Tôi làm giáo viên tại một trường tiểu học địa phương.
I'm a teacher at a local elementary school. I'm a teacher at a local elementary school. Tôi là sinh viên đại học năm 3. I'm in my junior year of college. I'm in my junior year of college. Tôi không biết phải phối chiếc váy này với những phụ kiện gì. I'm not sure which accessories to pair with this dress. I'm not sure which accessories to pair with this dress. Bạn đã xem tin mới nhất về đại dịch chưa? Have you seen the latest news on the pandemic? Have you seen the latest news on the pandemic? Tôi không chắc nữa. Bạn thấy thế nào? What do you feel like? I'm not sure. What do you feel like? Tôi sẽ gọi lại sau. Cảm ơn bạn. I'll call back later. Thank you. I'll call back later, thank you. Nếu đồng hồ thông minh của bạn không hoạt động, hãy thử khởi động lại. Try restarting your smartwatch if it's not working. Try restarting your smartwatch if it's not working. Tôi thường chơi đá bóng hồi trung học. I used to play soccer in high school. I used to play soccer in high school. Tôi thích cập nhật các tin tức và xu hướng mới nhất. I love keeping up with the latest news and trends. I love keeping up with the latest news and trends. Bạn có thể tìm giúp tôi khu bán mỹ phẩm không? Can you help me find the beauty section? Can you help me find the beauty section? Tôi cần một bác sĩ. I need a doctor. I need a doctor. Bạn có thể đưa tay cầm cho tôi được không? Can you pass me a controller? Can you pass me a controller? Bạn có thấy pha đó trong trận bóng rổ không? Did you see that play in the basketball game? Did you see that play in the basketball game? Đâu là một số bài tập giúp tăng cường thể chất? What are some exercises for getting stronger? What are some exercises for getting stronger? Tôi làm y tá trong một bệnh viện. I'm a nurse at a hospital. I'm a nurse at a hospital. Tôi cố gắng thực hiện chế độ ăn uống hợp lý. I try to eat a balanced diet. I try to eat a balanced diet. Dự báo sẽ có dông bão vào ngày mai. The forecast is calling for thunderstorms tomorrow. The forecast is calling for thunderstorms tomorrow. Tôi cần phải khai báo món hàng này trên tờ khai hải quan của mình. I need to declare this item on my customs form. I need to declare this item on my customs form. Tôi đã đến Ai Cập và nơi đó thật thú vị. I've been to Egypt and it was interesting. I've been to Egypt and it was interesting. Tôi thích quan điểm của bạn. I like your opinion. I like your opinion. Bốt cao quá gối hiện đang rất thịnh hành. Over-the-knee boots are very popular right now. Over-the-knee boots are very popular right now. Tôi nghĩ mình bị chấn động. I think I have a concussion. I think I have a concussion. Tôi đang thấy buồn. I'm feeling blue. I'm feeling blue. Thuê hướng dẫn viên du lịch hay tự mình đi khám phá nhỉ? Guided tour or explore on our own. Guided tour or explore on our own. Sẽ sớm gặp lại bạn. See you soon. See you soon. Cảm ơn bạn đã mang đến một trải nghiệm ăn uống tuyệt vời.
Thank you for a wonderful dining experience. Thank you for a wonderful dining experience. Tôi có thể đặt khách sạn trực tuyến được không? Can I book a hotel online? Can I book a hotel online? Bạn có thể tìm giúp tôi điện thoại được không? Can you help me find my phone? Can you help me find my phone? Không chia sẻ thông tin cá nhân lên mạng. Don't share personal information online. Don't share personal information online. Nhân viên phục vụ rất thân thiện. The wait staff was friendly. The waitstaff was friendly. Gặp lại sau nhé. See you later. See you later. Bạn có thể cho tôi biết đường đi đến cửa hàng không? Can you tell me how to get to the store? Can you tell me how to get to the store? Bạn có thể nhắc lại được không? Can you say that again, please? Can you say that again, please? Tôi rất xin lỗi vì sai lầm của mình. I'm sorry for my mistake. I'm sorry for my mistake. Tôi đang thực tập tại một công ty luật. I'm currently interning at a law firm. I'm currently interning at a law firm. Mời bạn lấy bài tập về nhà ra. Please take out your homework. Please take out your homework. Tôi dùng đây. For here, please. For here, please. Bố mẹ bạn làm nghề gì? What do your parents do for a living? What do your parents do for a living? Hãy tự mình làm việc trong im lặng. Please work quietly and independently. Please work quietly and independently. Điều gì khiến bạn chọn công việc mình đang làm? What made you choose your line of work? What made you choose your line of work? Tôi yêu bạn, bạn cũng yêu tôi chứ? I love you. Do you love me too? I love you. Do you love me too? Tôi có thể cải thiện kỹ thuật bơi lội của mình bằng cách nào? How can I improve my swimming technique? How can I improve my swimming technique? Hãy cùng chia thành các nhóm nhỏ để thảo luận. Let's break into small groups and discuss. Let's break into small groups and discuss. Tôi bị sốt. I have a fever. I have a fever. Bạn có thể giúp tôi việc này được không? Can you help me with this? Can you help me with this? Tôi đi làm từ 9 giờ đến 5 giờ. I go to work from 9 to 5. I go to work from 9 to 5. Mọi người có câu hỏi gì không? Does anyone have any questions? Does anyone have any questions? Tôi có thể để hành lý tại khách sạn sau khi làm thủ tục trả phòng không? Can I leave my luggage at the hotel after checkout? Can I leave my luggage at the hotel after checkout? Khi lớn lên, bạn muốn làm nghề gì? What do you want to be when you grow up? What do you want to be when you grow up? Tôi có hứng thú với việc đi du học. I am interested in studying abroad. I am interested in studying abroad. Bạn có thể tìm giúp tôi trung tâm thông tin du lịch được không? Can you help me find the Tourist Information Center? Can you help me find the Tourist Information Center?
có thể điều chỉnh giá cả được không? Is there any flexibility on the price? Is there any flexibility on the price? Cho tôi một cái sandwich thịt gà, không bỏ hành tây được không? Can I get the chicken sandwich, no onions? Can I get the chicken sandwich, no onions? Bạn có thể cho tôi vài lời khuyên về cách phối màu trang phục được không? Can you give me some advice on how to mix and match colors? Can you give me some advice on how to mix and match colors? Hãng hàng không đã làm mất thông tin đặt vé của tôi. Bạn có thể giúp tôi không? The airline lost my reservation. Can you help me? The airline lost my reservation. Can you help me? Bạn có những bằng cấp gì? What degrees do you have? What degrees do you have? Xin lỗi, tôi không nghe điện thoại ở đây. I'm sorry. I'm not here to answer the phone. I'm sorry, I'm not here to answer the phone. Tôi đón Giáng sinh tại nhà ông bà. I spend Christmas at my grandparents' house. I spend Christmas at my grandparents' house. Hãy tiếp tục tiến lên, bạn sẽ thành công. Keep pushing through. You will succeed. Keep pushing through, you will succeed. Bạn có đề xuất quyển sách nào để học về nhiếp ảnh không? Do you have any book recommendations for learning photography? Do you have any book recommendations for learning photography? Tôi có thể để lại lời nhắn được không? Can I leave a message? Can I leave a message? Bạn thích nghe thể loại nhạc gì? What kind of music do you like? What kind of music do you like? Đồ uống được pha chế rất ngon. The drinks were well made. The drinks were well made. Bạn cũng thích đọc sách phải không? Do you enjoy reading as well? Do you enjoy reading as well? Tôi có thể đặt bàn tối nay được không? Can I make a reservation for tonight? Can I make a reservation for tonight? Tôi cần đi đến bệnh viện. To the hospital. I need to go to the hospital. Tôi rất thích chạy bộ tập thể dục. I enjoy running as a form of exercise. I enjoy running as a form of exercise. Đừng ngần ngại nhờ giúp đỡ hoặc xin lời khuyên từ người khác. Don't be afraid to ask for help or advice from others. Don't be afraid to ask for help or advice from others. Gia đình tôi cùng dùng bữa tối lúc 6 giờ. My family has dinner together at 6 p.m. My family has dinner together at 6 p.m. Giữ gìn sức khỏe nhé. Chúc bạn một ngày tốt lành. Take care. Have a good day. Take care. Have a good day. Tôi cố gắng tập thể dục ít nhất 3 lần mỗi tuần. I try to exercise at least 3 times a week. I try to exercise at least 3 times a week. Mẹ tôi đi mua thực phẩm vào thứ Bảy. My mother does the grocery shopping on Saturdays. My mother does the grocery shopping on Saturdays. Bạn có thể chỉ cho tôi khu vực chăn ga gối đệm nằm ở đâu không? Can you show me where the bedding section is? Can you show me where the bedding section is? Tôi đang trình bày đề án trong lớp học tiếng Anh của mình. I'm presenting a project in my English class. I'm presenting a project in my English class. Bạn thích làm gì những lúc rảnh? What do you like to do in your free time? What do you like to do in your free time?
Tôi thích làm vườn những lúc rảnh rỗi. I love gardening in my free time. I love gardening in my free time. Khu vực này có sự kiện nổi tiếng nào đang diễn ra không? Are there any popular events happening in this area? Are there any popular events happening in this area? Tôi sẽ dùng một phần bít tết tái chín. I'll have the steak medium rare. I'll have the steak, medium rare. Đâu là phương diện có ý nghĩa nhất trong công việc của bạn? What's the most rewarding aspect of your job? What's the most rewarding aspect of your job? Chúng tôi đi một nhóm lớn. Bạn có thể sắp xếp cho chúng tôi không? We have a large group. Can you accommodate us? We have a large group. Can you accommodate us? Bạn nghĩ sao về mẫu đồng hồ thông minh mới này? What do you think of this new smartwatch? What do you think of this new smartwatch? Tôi không thể tưởng tượng cuộc sống sẽ ra sao nếu thiếu bạn. I can't imagine my life without you. I can't imagine my life without you. Tôi có tiền án phạm tội. Điều này có ảnh hưởng gì không? I have a criminal record. Will that be a problem? I have a criminal record. Will that be a problem? Tôi thấy không khỏe. Có thể cho tôi thuốc được không? I'm feeling sick. Can I get some medication? I'm feeling sick. Can I get some medication? Chúc bạn ngủ ngon. Good night. Good night. Tôi muốn đến Nhật. I want to go to Japan. I want to go to Japan. Tôi vừa mua một con chuột hamster. I just got a hamster. I just got a hamster. Chicago Cubs là đội bóng chày mà tôi yêu thích. The Chicago Cubs are my favorite baseball team. The Chicago Cubs are my favorite baseball team. Tôi cố tránh đọc tin tức hết sức có thể. Điều đó luôn khiến tôi buồn. I try to avoid the news as much as possible. It's always so depressing. I try to avoid the news as much as possible. It's always so depressing. Sử dụng thiết bị cân bằng âm thanh để điều chỉnh thiết lập hệ thống âm thanh của bạn. Use an equalizer to adjust your sound system's settings. Use an equalizer to adjust your sound system settings. Tôi có hứng thú với việc học để lấy chứng chỉ. I am interested in getting a certification. I am interested in getting a certification. Ở đây có viện bảo tàng nào thú vị không? Are there any interesting museums here? Are there any interesting museums here? Tôi làm mất ví rồi. I lost my wallet. I lost my wallet. Một ngày làm việc bình thường của bạn là như thế nào? What's a typical day like in your job? What's a typical day like in your job? Bạn có thể cho tôi biết đường đến trạm xăng gần đây nhất được không? Can you tell me how to get to the nearest gas station? Can you tell me how to get to the nearest gas station? Bạn không hề cô đơn, chúng tôi đứng về phía bạn. You are not alone. We are here for you. You are not alone. We are here for you. Hôm nay, bạn đã học được gì ở trường? What did you learn in school today? What did you learn in school today? Bạn có thích đến các buổi hòa nhạc không? Do you like going to concerts? Do you like going to concerts? Tôi có thể đến mà không cần đặt lịch trước được không? Can I come in without an appointment?
Can I come in without an appointment? Sự cống hiến của bạn là rất đáng ngưỡng mộ. Your dedication is admirable. Is admirable. Tôi thấy không thoải mái. I am uneasy. I am uneasy. Cảm ơn vì những gì bạn đã làm. Thank you for everything you do. Thank you for everything you do. Bạn có thể gọi xe cứu thương không? Can you call an ambulance? Can you call an ambulance? Làm bánh là thú vui ưa thích của tôi. Bạn có lời khuyên gì cho tôi không? Baking is my favorite hobby. Any advice for me? Baking is my favorite hobby. Any advice for me? Tôi đã học xong các khóa học về lập trình máy tính. I have completed coursework in computer programming. I have completed coursework in computer programming. Bạn có thể gọi taxi giúp tôi được không? Can you call a taxi for me? Can you call a taxi for me? Đó là một đêm thoáng đãng và mát mẻ. It's a clear and cool night. Bạn có thể chia đều hóa đơn tính tiền cho 4 người chúng tôi được không? Can you split the check evenly between the four of us? Can you split the check evenly between the four of us? Bố của Mary chở cô ta đến trường. Mary's dad drives her to school. Mary's dad drives her to school. Hãy lên kế hoạch lộ trình hàng ngày của chúng ta khi đến Ý. Let's plan our daily itinerary for Italy. Let's plan our daily itinerary for Italy. Tôi nghe nói thời tiết cuối tuần này sẽ rất đẹp. I heard that the weather is supposed to be nice this weekend. I heard that the weather is supposed to be nice this weekend. Bạn có khu vực chờ nào không hay tôi cần phải đợi ở bên ngoài? Do you have a waiting area or do I need to wait outside? Do you have a waiting area or do I need to wait outside? Thú vui ưa thích của tôi là đi bộ đường dài. My favorite hobby is hiking. My favorite hobby is hiking. Tôi có thể cần thêm sự trợ giúp về vấn đề này. I could use some help with this problem. I could use some help with this problem. Mary và tôi đến phòng gym sau giờ làm. Mary and I go to the gym after work. Mary and I go to the gym after work. Xin lỗi, tôi không thể làm việc đó lúc này. I'm sorry, I'm not able to do that at this time. I'm sorry, I'm not able to do that at this time. Hãy chuyển sang chủ đề kế tiếp. Let's move on to the next topic. Let's move on to the next topic. Tôi đang sợ hãi. I am fearful. I am fearful. Bạn có thể tìm giúp tôi khu bán đồ điện tử không? Can you help me find the electronics section? Can you help me find the electronics section? Tôi bị đau ở chân. I hurt my leg. I hurt my leg. Tôi hy vọng sẽ được thăng tiến sự nghiệp tại công ty mà tôi đang làm việc. I'm hoping to move up the career ladder in my current company. I'm hoping to move up the career ladder in my current company. Xin lỗi vì đã làm phiền nhưng bạn có biết bây giờ là mấy giờ không? I'm sorry to bother you, but do you know the time? I'm sorry to bother you, but do you know the time? Tôi đang rất vui. I am delighted. I am delighted. Trạm xe buýt nằm ở đâu? Where is the bus stop?
Where's the bus stop? Hãy dành ra vài phút để đầu óc được thư giãn. Let's take a few minutes for a brain break. Let's take a few minutes for a brain break. Tôi lấy ba lô của mình và đến trạm xe buýt. I grab my backpack and head to the bus stop. I grab my backpack and head to the bus stop. Tôi nên gọi lại cho bạn vào lúc nào? When's a good time to call you back? When's a good time to call you back? Làm thế nào để mở nắp cái bình này vậy? How do I open this jar? How do I open this jar? Tôi không biết nên mua thiết bị thông minh tích hợp trong nhà nào nữa. I'm not sure which smart home devices to buy. I'm not sure which smart home devices to buy. Cảm ơn bạn vì bữa ăn ngon miệng và phục vụ tuyệt vời. Thank you for a lovely meal and excellent service. Thank you for a lovely meal and excellent service. Tôi cần gọi một chiếc xe tải cẩu. I need to call a tow truck. I need to call a tow truck. Tôi làm nhân viên tiếp tân cho một công ty luật. I'm a receptionist at a law firm. I'm a receptionist at a law firm. Tôi đang cố gắng giải tỏa căng thẳng. I'm trying to reduce stress. I'm trying to reduce stress. Hành lý của tôi bị thất lạc. Tôi phải làm gì đây? My luggage is lost. What do I do? My luggage is lost. What do I do? Tôi không biết nên mặc gì đến dự tiệc. I'm not sure what to wear to the party. I'm not sure what to wear to the party. Vâng, tất nhiên rồi. Yes, of course. Yes, of course.